Lại không thấy hết nhà thờ, bởi chứ quá nói cũng không hết. Này cũng là cái nhà thờ, Phú đi tới luôn đi. Nhà thờ đẹp quá ha. Nó bị đen thôi. Đây là nhà thờ ở Melbourne, dọc đường đi chợ Việt Nam. Mà không biết tên nhà thờ tên gì, thấy xưa lắm.
Bên đây là Hospital Eye và Ear, cạnh nhà thờ. Cái cột này đều bằng sắt. Rồi nói bằng sắt. Mở cửa luôn, mở cửa vô được. Rồi mở cửa luôn. Đẹp quá ha. Đẹp quá.
cái này lấy ra axit, cái này lấy ra.
đi có đẹp hết, đi qua toàn cảnh nhà thờ. Đây là Dinh nhà thơ. Khi là mình mở cái máy ra mình thấy nó đen, mình phải nghiêng qua nghiêng lại vậy nè, cho nó hết đen đó Phú. Oh, that's trouble. Ăn vô không? Không ăn thôi à, nhiều đồ ăn quá rồi. Un poquito más a la derecha. Un poco increíble. Còn đông đá à? Sao để kỳ vậy? Nothing is lost with the full Sao mấy cái HD chân mà để á? full sharp. Nó mất công. Ây da. Until the end of December, when you buy any product from the Heron It was processed and taken care of. It's out the front to a hero's welcome. Cái đèn giờ mặt người ta hù à. Met Austin here was kind of hard. It's just being away for that long was so hard. So I'm pleased they stayed though. It's such a great team. Good on you, mate. Well done. Yeah, thanks very much. Good on you. Unlike some countries' competitors, it seems these Olympians are squeaky clean. Nothing was actually found with the athletes. We had stopped by the equestrian team, the vet, he had some veterinary supplies with them, which we dealt with, and the rest of them came through with no problems. And the only thing these stars have got to declare is a handful of gold and silver. Getting out was just the beginning. Now the breakout hit is back, and they're on the run. We gotta move. Desperate fugitives racing each other to $5 million loot. The chase begins. What are you waiting for? Brand new prison break on the run on 7 in 07. So I didn't know how far is the distance, she said. So she paid nearly $84 For when the we- same price, the ticket. Yeah, the ticket. Yeah, when we reached Avalon Airport, it was really like. So a lot of people they don't know how far is Avalon. It's for me. I check. Yeah. You know, I say I book and then I check how far, and you know, in The a city. distance, yeah, the It's not like Sydney. Yeah. Okay, at airport we got like train station. Yeah. By in the city. Yeah, you know, but by the city taxi. is not far. Yeah, Yeah, it's not far. it's very center. Yeah. And he just like wow. Yeah, I know. I've been in Sydney. I lived some time in Sydney. Then I felt It's good. The airport is close to Sydney, and it's in nearly the city, you can say. Yes. And it doesn't cost you a lot. But here, it used to be Essendon Airport, and then it moved to Tullamarine because people complain it. They said noise. this is Melbourne weather. yeah. You know the weather just like I can't. That's It's all cold, right. hot, and you know. Yeah, it's alright. It's better like that because hot is no good always. Yes. They coming first time Melbourne. Yeah. Oh no, second time, Yes. but it's long time ago. Where you live actually? Sydney. All right. Which suburbs? CBD, The CBD area. Chinatown. That's all right. Melbourne is much more better than Sydney In which way? in everything. Is it? Yeah. Okay. Number one, Melbourne is more multicultural. It's more multicultural, Melbourne. One. Second, there is no racial trouble and racial hate in Melbourne like Sydney. Yeah. Number three, Melbourne is more clean than Sydney.
Number 4, it is cheaper than Sydney. Because in Sydney, Yes. $400,000, you can buy a land. In Melbourne, you can buy a beautiful house. Yes. Very beautiful house you can buy in Melbourne, 400,000. And it's cheap, life is cheaper here, Yeah. you know. And life is slow here. In Sydney, it is like fast Fast like and- London and and it's, New York, you know. And food very expensive too. And food is expensive. And when you need a food in Sydney, drive long way, or you have to make a booking. In Melbourne, wherever you go, there are restaurants. In the CBD area, if you go in Lygon Street, Carlton, if you go in Richmond, Victoria Street or Bridge Road, there's Swan Street. If you go St Kilda, in Auckland, Carla Street. If you go South Yarra, Chapel Street, wherever you go, you find different Greek, Italian, Asian, all type of restaurants everywhere. You don't have to travel long way. You don't make a booking. Heaps and heaps of restaurants and traffic is less than Sydney. Yeah. Traffic is shocking in Sydney. You spend hours in Sydney. In Melbourne, there is no side traffic. Only sometime, little time, there is little traffic. Melbourne is very well designed. The streets, the roads, the arterial roads, everything is very, very well designed. In Sydney, you find very narrow streets and very heavy traffic. Yes. At the same time, there is more cars in Melbourne than Yeah, Sydney. absolutely. 350,000 more people in Yes. Sydney live, and 40,000 cars more in Melbourne. True. Did you hear about that? Yeah, I know. Cars more than Sydney here. In Sydney, a lot of people quit driving because of the heavy traffic, and they live in the high rise around the city, and they're not driving. But here, more 40,000 cars more. More people there and more cars here. Yeah. So people are pain in the neck they're driving. And at the same time here, Melbourne, it's a sports city. Every time there is an event, you know, you don't get bored, you are busy. Yeah. In January, you have the Australia Open, the tennis. Yes, And yes, then yeah. in March, the Grand Prix, the car race, the Formula One, and all these car race. And then the foot starts in the middle of the year. And then the horse race carnival, Yeah. the Melbourne Cup starts on November. Yeah. So every 2 months you go to the foot, you go to the Grand Prix, you go to the tennis, you go to the horses. Every time, you don't get bored. Something will entertain you, you know. There is something entertains you somewhere. True. But in here, I found it's different. Is a lot of, you know, like taxi. Yeah. They got only one, like One color. It's only one color. Yeah, you know, just- exactly. All different companies, but one color. This is now yellow cup. Yes. The one is It's silver silver. top. There is Arrow. There is Embassy. There is more Suburban. There is, but the color is one. Different companies, but the color. So you can recognize a taxi. Yeah, from it's long which one? distance. It's very easy. Yeah. But in Sydney, you have different colors. You don't know whether this is taxi or not. Yeah, But it's- in Melbourne, when it's from long distance, you see yellow, then you know a taxi is coming. Yeah, absolutely. Yeah. So it's very easy. It's like in New York, you know, Yeah. yellow, Yeah, all everything yellow. Yeah, in New York. Yeah. If you go in Washington D.C. and other places, then you find black, white, blue, Yeah. different colors. Because everyone he buys his taxi is beautiful in Yes, Sydney. yeah, I the think things so. is beautiful. Yes. Number one. Number two, the pay is more in Sydney. The pay is more. Is it? Yeah. Oh. Because it's more than here the pay, because the rent is high, standard yes, of living yeah. is high, so the pay is more than here in Sydney. So how much different is 3% or 4% different? I don't know. It's like how much different? The pay? Yeah. Well, it depends what job you're doing, but the pay is more than here. If you get paid here 2,000, let's say, 300 to 350 get paid. If you get paid 2,000 to 350. If you work for the government, it is the same. Yeah. The pay is the same if you work for the government, for the federal government. But if you work for the private sector, for the companies,
wherever, then the pay is little more because you pay more rent and everything is expensive in Sydney, so you get paid more. Even if you pay by the Centrelink, it is more than Melbourne, the Centrelink in Sydney. Oh, the pay is more, yeah. It makes 200 something difference it makes in a month. 100 something dollars for tonight difference. $170, $172 difference because it's more expensive than here. We have here some traffic, some construction is going there. They're extending more lanes here, building more lanes. I see. But good they do in Christmas time, you know what I mean? So. Yeah. It's going to finish now, maybe in the next, by the end of December, this is going to finish. It's like Sydney Harbour Bridge now, it's a lot. They're making tunnel, they're making more road again at the moment. They build already, they just more make it. It's going to be toll zones, yeah? Yes. We have only toll zone here. Okay. Only toll zone. This one, the Tullamarine Freeway, and the Southeastern Freeway, only two tolls we have. Okay. That's it. Vô trường em vật hả? Yeah, we go at another airport. You see that one again is another freeway. Right. Okay. Yeah. Because when you come in the airport in the morning, Yes. a lot of trucks who come from Sydney, when there is an accident on the Hume Highway, they come through the Tullamarine, so they create traffic in the morning. Okay. Now what they're doing, they are putting another 3 lanes. They're making the freeway 5 lanes, 5 lanes. So they made that one. The Tullamarine and the Calder Freeway, they meet together, and heaps of cars come on the road. Yeah, because join together is. Calder Freeway, they join together, and Hume Highway also. If there is accident in Hume Highway, all the trucks, the big trucks come this road. So you find hundreds of trucks and the road gets busy like this one, you see. Yeah, like 18-wheeler like this, they come from Sydney. True. That way I found when I get here, in the morning about 7 o'clock. Yeah. I say, why too many truck it out? You know, yeah, just because they make deliveries all early morning. They come early morning, in the night they arrive all the trucks. Especially in the city, they make deliveries in the night time. Yeah. It's easy for them, or early morning, 4 a.m., 4:30, 5 a.m. they make delivery before the traffic. So we have little traffic here, but it's not like Sydney. You know, people go by train, but car is still, you know, in the city just. We have here the trains, we have the buses, and we have the trams also. Train, tram, and bus, and you choose which one you want to catch. The buses, they connect you always to the trams and to the train stations. They connect you from home, they connect you to the train and to the tram depots. And the trams and the train will bring you to the city and to the suburbs. Take you to the city and from the city back to the suburbs. You see where the bridges, the construction was going on there, that was the Essendon Airport there. That's Essendon Airport. It used to be there and it moved to Tullamarine before almost 11, 12, 13 years maybe. Okay. It's like Hong Kong too, they're making a city and then later they move outside to the islands. Yeah, because they found it very, very hard in the city. Traffic people say, I have to get airport earlier, you know? Focus in Washington. So I used to travel there, and I have an uncle and auntie
who live in Alexandria, Virginia, and Falls Church, Virginia. So I used to travel there, and it used to be a nice country, you know, but there is risk. You can't carry money, and you have to use your credit card, and it's really dangerous, you know. It's really dangerous. Melbourne Airport now, in fact, small. That's the one. You know, not small, but they need to make more road, you know. Yeah. Traffic. The Melbourne Airport every morning like this. it's heavy So- because all the flights now fly together. Wednesday after 7 they fly. Okay. Wednesday after 7. But this traffic is because not because of the airport, it is narrow, because of the people on the top who park their car and walk to the airport. That's the reason. Those people they walk, they stop the cars. Those people they walk, they stop the cars. So it affects all the way back here. The traffic on the top doesn't go because people crossing. That's the reason. Even if they make here 4 lines, it's not Still the going to same. change. In So- the top, people crossing, you're going to see them. So- That's the one who make delay the traffic. So they should make a bridge, you know, Exactly, like so that the people can go through another bridge, yes. not through the street. the streets. So yeah, exactly. Yes, it's true. Yeah. It's like Sydney, the same, where, you know, where the car parking. Yeah. People arrive or just cross the road. Yeah. It's like they should make another way, you know what I mean? Yeah, exactly. So that pedestrians can be separated Yes. from the main street of the cars. Yeah. That's the reason the people crossing, you're gonna see them. It's very tired, you know, if you rotate. Yeah. But it is all the services are like that. If you work in the services, then it's like that. All the services. If you work in the airport, it's part of services. It is rotating shift. It's within 24 hours. Private company. It is a family business now. A family owns this airport. A family owns this airport. Everything before government now is sold to private. Yeah, you know. sold to the private. So the Virgin Blue, the International, the Qantas, all they pay money for the private owner. Yes, the problem now I can tell. Yeah. You know, see? Yeah. People walk in, walk out. Yeah. They should make another tunnel for. Yeah, you see that one, the Monday? Yes. Here? Mốt có chị quay phim đó, anh chỉ cho. Bây giờ mình trước có cái bể bảng gì không? Cấm quay phim hay cấm cái gì á? Không? Bắt bỏ lên quay. Không? Nhiều cái khu vực. Nói chung Quay mấy cái nút đỏ. chị thấy từ đây chị thấy núi đỏ không? Từ đó Đây một chút xíu nữa mình phải giữ máy để mình quay nút đỏ. Ở trên nó bay mình quay xuống. Quay vòng quanh phi trường. Chỗ này là phi trường mà mình đang chờ phi trường nè, cái từng quên là phút. Alice Springs. Spring hả? Alice Spring. Springs.
mấy cái cắt của cái No, chị không được, chị không được vô trong đó tiệm tao quay. cho quay. Ừ. Giờ đang trên đường đi núi đỏ đó. Máy bay đang bay đi núi đỏ. Thì bây giờ là 12 giờ mấy trưa. Trưa hôm thứ Tư 13 Tây 2006 đang ở Úc trên đường máy bay đi qua núi đỏ. Máy bay lên núi đỏ cho ăn. Còn mấy cuộc nữa tới rồi đó. Row 1 or in the overwing exit must return their luggage to the overhead lockers standing.
mà đừng có làm mua lúc nó qua lại nó thấy cái cử chỉ lạ nó không để ý nữa. Đây có vậy núi phải núi đỏ luôn. Không phải đỏ. Núi đẹp đẹp ha. Yes. Núi đỏ hả? Núi đỏ đó hả? Dạ, đỏ. Tới phi trường núi đỏ rồi đang ngồi xe bus rồi tới khách sạn. Tối Nói chuyện qua điện thoại cho em. chỉ nhất Trời đang nóng dữ ha. Watch a motel movie, lovers make me sad. Got everything but nothing without you. I've got mountains, I got rivers, got a chandelier style. I got blossoms on the bloodwood. Got friends all around the country. Alright, I'm supposed to play a DVD, but on the last airport transfer it sort of decided it didn't want to work, so I'll give you the information myself. I've heard it once or twice. Welcome to Voyager's Ayers Rock Resort. It's gateway to Uluru Cartagena National Park. The entry to the national park is it requires the purchase of a national park entry ticket. These are $25. Everybody must have one. And it is a government charge. Some of your tours that you've booked back in your respective homes would have included the price. Some of them wouldn't have, and you'll have to pay for those yourself. The winter evening temperatures out here can go down to below 0, and the summer daytime temperatures up and over 40 degrees. Oh, excuse me. It's imperative that you keep your water intake up. Dehydration is a major concern out here. The Royal Flying Doctors recommends 1 litre of water per hour of activity. This to be drunk over the hour, in small sips every 5 to 7 minutes. This will keep your body nicely hydrated, and you won't need to go to a medical centre. Trước mặt là núi đỏ. Núi đỏ nào? Alright, Voyager's Ayers Rock Resort is one main resort with 5 hotels. It's the only one in the area. It is open to you. You can travel throughout the resort, going to any of the hotels for a dinner, have it charged to your room. So with the liquor licensing laws here in Yalara, which is the official township name of the resort, you must carry a room key or campground pass if you're going out for a drink at any of the bars, but you will be asked to produce a room key or a campground pass. If you can't, you will not be served alcohol. Afraid not what you can do. It is our liquor licensing laws. Please make sure you've got the room key or campground pass on you when heading to the bar.
had a memo this morning saying that there was some traffic coming from Alice Springs. So if I can get you to look out to the left-hand side, let me know when there's a break in the traffic. We might risk that. Particularly notorious little intersection that, as you can probably see. It is of April 2098. Anyway, these rooftops you can see out to the left-hand side, these are part of the residential area of Yulara, where the staff will be looking after your needs during your stay, where they reside. Also our childcare centre, primary school, the library and university campus are all tucked in there as well. As you can see just over the top of the sand dune here, these are the sails in the Desert Hotel. We ask you to stay the paths both in the resort and also the national park. In the resort it's more of a safety issue. We've got sort of unwritten agreement with the local snakes. They stay off the paths, we stay out of the scrublands. Heavy traffic area sort of keeps them away. If you do see one, stop, still let it go where it wants to go, and then whatever you do, don't know. The national park is for other reasons. The area is particularly fragile, and we're trying to maintain its beauty out here. And the fact that the rangers are able to fine you up to $5,500 for stepping off the path. So please stick to the marked paths in the national park for the sake of your wallet and just your safety in the resort. Here we are, officially entering the resort. These rooms on the left-hand side, these are part of the Desert Gardens Hotel, which will be our first stop. These rooms, for one reason or another, I haven't quite figured out why yet, they're known as the Rock View Rooms. I'm sure it'll dawn on me one day. There is a shuttle that circulates the resort. It begins its operation at 10:30 in the morning and goes through to 12:30 the following morning, so just after midnight it will begin its last rounds, and it will be able to get you back to your respective hotels. The Desert Gardens Hotel, Emu Walk Apartments, also is the area where you need to come to see our visitor centre, which basically gives you a little bit more information about local flora, fauna and European travels into this area, exploration. They're well and truly worth a visit. Now, each hotel has a porterage service, so just make sure your bags come off to the coach and they get them to your rooms. Once you see them, you can head in and start to check in. Your names are on your bags from your airport or flight tag thing. So, welcome to the resort, ladies and gentlemen. Hope you enjoy your stay. Nicely hidden behind the words visitor centre. But not to be confused with our town centre or shopping centre, which we'll be passing very shortly. Now, for those of you staying at the Lost Camel, the only hotel that the shuttle bus doesn't service to the front door is the Lost Camel. Quite simply, if you want to catch the shuttle bus, you do have a bit of a walk ahead of you to catch that shuttle bus. Now, it'll take you, well, probably about an hour in this seat if you stop for lunch. But if you don't stop for lunch, probably about 2.5 minutes. So where these people are is where you catch your shuttle bus and also a light from it. And that's our shopping centre, the thriving metropolis of Yulara. Under those sails up there. Our next stop is the Lost Camel Hotel.
Lost Camel Hotel is the closest to the supermarket or shopping centre, and it'll take you probably about 30 seconds to walk from the front door of your hotel to the supermarket. For those of you who are staying here at Lost Camel, please, if you happen to get one of these rooms, and on the top there, if you enter the room that's facing us out here, please do everybody a favour. Yeah, that's your bathroom. Close the blinds. I don't know who designed it, but I think they had a bit of a sense of humour. Anyway. Hotel. This is the Lost Camel Hotel. Ladies and welcome to the resort. They do have porterage service here as well. Jim, are you going to get your bag? Can't wait to go kind of rock. Ở đây còn cây dương với lại cây bạc hà, cái này lá với lá liềm thôi, hai cây nó sống cái gì. Top is sales in the Desert Hotel. Mắc tiền nhất. Sales in the Desert Hotel. There's the Tali Bar and Piano Bar. It's ambience in the evening. Sales in the Desert Hotel. Top is the campground. Coming up on the left-hand side of the vehicle, the only land-based operation of the Royal Flying Doctor Service, and that is our medical centre. Hopefully you won't need to go there in a needing capacity. And they do have a lot of information about the RFDS there if you wish to find out some more information. Also on the left, the only place in town where you get a free bed for the night, or a local police station. We'll have to do something out of character there, I'm sure.
Okay, here we are at the campground now. I'll follow you guys at the campground. The shuttle bus which circulates the resort until 9 o'clock at night. It'll go into where the reception area is and pick you up and drop you off in there. But after 9 o'clock, this is where you'll have to catch it. And please make sure with all your tours that you book that you ask where you get picked up, here or inside there. Campground. Coming up on the left-hand side, our 24-hour service station. This is open from 7 a.m. in the morning to 9 p.m. at night. But it is there 24 hours a day. It's also the only place in the area where you can get fuel, unless you travel 85 kilometres east or 815 west. If you're hiring a car, that might be the best place to fill up. And just over this hill, we'll be pulling into Pioneer very, very shortly. See these paths that go through the dune and the sands there. If you want to walk, not catch that shuttle bus for whatever reason, please. The Outback Pioneer Hotel and Lodge. Bắt đầu vô hotel là như tên cái hotel này là rẻ nhất 2 sao, cũng giá một đêm 100 đô một người. Còn hotel mà đắt nhất là một đêm 600 đồng. Đây là núi Đỏ, sắp sửa ngày mai đi tour sunrise và sunset núi Đỏ.
Đây là cái phòng ngủ trong khách sạn ở núi Đỏ. Chiều nó tới. Tắm giường đôi. Tắm là bị hư nên chờ thay đèn. Giường ngủ của Phú. Chiều này nó đi bơi. Một chút xíu nữa về là bắt đầu để coi sunset ở núi Đỏ. Ngủ rồi. Phòng 904. Có cái khách sạn có cái tủ nhỏ, cũng có cà phê ly rồi ở trong. Có cái máy nước nóng. Cảnh nơi cái cửa phòng mình đang đi. Đây là đồng màu đất đỏ. Bây giờ Mai mốt mình đi qua chị mướn ké em hả? Em mượn xe cho, em có xe. Mượn xe nào? Xe bạn em á, mình đi từ Melbourne xuống dưới đây. Đó, từ gì hiểu không? Chạy vòng vòng vậy đó, hiểu không? Cũng vui lắm à. Hả chị? Chạy xe ngồi nguy hiểm lắm mà không có đường đi chạy hai quê luôn. Đâu có sáng. Nguy hiểm đi vậy cho lẹ. Trên xe phải có 2-3 người biết lái xe, nó có gì thay đổi nhưng mình chịu quá đi. Chịu quá không có lái được. Dễ đây mà. Cái đường này đường ngược chịu quá đâu có dám. Chạy biết ở đâu đường vắng không à. Vắng chứ. Wow, nó chạy mô tô nữa kìa. Chứ thôi sợ quá. Sướng lắm, em thích lắm. Ở bên bển á, nhà ai mà con mà mua mô tô là sợ lắm á, tại vì chết mô tô ở bển nhiều lắm. Tại vì đường ở bển nó không phải như đây chạy lô cồ nó cũng đụng á. Quá thấy tao chết nhiều lắm á. Chết dễ lắm mà đã đừng có ham. Con một sư á, ai cũng chửi á. Nó dễ lắm, đường vắng cũng vẫn đụng như thường à. Tại vì bên Mỹ là toàn là xe hơi không à. Thì quá lái xe mà gặp mô tô nó chạy sau lưng thì quá sợ rồi đó. Nó qua mặt mình cái dù nó đi dèo qua dèo lại, nó cũng có thằng lái nhưng mà mình sợ lắm. Ở chỗ này nó quay xua luôn á Phú. Nó đỡ giờ là 9 tiếng nữa. Phải đường này, sao nó thấy chỉ biết không? Nó chạm. Có sát tiền. Ô 25 đồng gửi đi cha. Chơi vô đây. Cái ai chơi?
Dạ, vô bắt đầu vô địa phận núi Đổi Màu. Giờ mở cửa. Thì chị biết sao không? Đi tour nó gì đó. Một chiếc 25 đồng phải chở 5 người nó đỡ ha. Không, tại đi tour nó có sai contract kìa, hiểu không? Đó. Còn mình không có đi gì kìa. Đó. Mình coi mấy cái này kìa. Kêu là mấy cái park không á. Đu ra ha. 15 cây số, quá. Vậy mà tới đó cũng 15 cây số hả? 15 cây số. Nó đầu giờ bắt đầu màu đỡ đi xe sướng hơn em thấy hả? Trả 50 đồng thêm. Cái kia mỗi lần đi hẹn cho nó tính tiền fees trên trả hết rồi. Mà kêu chị nó đổ. Tại vô đây cái fees cũng chờ. Đẹp quá. Nhưng mình tới gần rồi đâu có đợi đâu, cũng đang hả Phú? Cũng nào đó rồi. Dạ, chị ngày mai đi có xe rồi. Chị muốn đi lúc nào cũng được á. Cứ sáng đi hoài cho em hiểu không? Leo núi leo đồ đi vòng vòng. Anh muốn đi chỗ nào anh chở cho. Chắc không dám leo núi rồi, nghe là sợ quá. Đâu có là chính chứ bụng leo núi chút gì đó mà mấy bậc thôi. Đâu có, nó có cái lời. Đi lên cái đỉnh là để, bởi vì ở trên máy bay không có tự nhiên cái sách máy ra nhào qua bên kia cái thằng Mỹ kia nó cũng nhào qua mà đâu có thâu được gì nó nghe hô đường đũa đỏ mà thấy gì đâu. Mà nó ăn cũng có nói cái này đỏ kế bên đó gần tới nhào trời không có kêu là mà không có đem máy ra quay tất hết trơn kìa, nó đang lên gì. Nhưng mà chị qua vừa thấy cái núi tự nhiên chị quá nói sao giống đâu mình vẽ quá, chị quá có cảm tưởng liền, chị quá mới chụp máy á. Ở trên trời mình quay xuống đẹp quá ha. Chậm nó Phú ơi. Chậm hết sao chị quay đi từ đi lên trên cái gì quay nữa mà chạy vừa chạy nó cũng vui lắm à. Cái lâu lạ tay cảnh rồi nữa nếu mà quay cảnh này thay đổi chứ quay chạy đường vậy đó hiểu không? Cho nó vui. Này nước Úc có chứ ở bên Mỹ ở trong cái khu mà cũng có để cục đá mà nghe nó cục đá bự cỡ bằng cái nhà hay là nhỏ hơn nó cũng đổi ra màu ngũ sắc đẹp lắm. Nghe cái chị ở Florida đó cũng mà mướn xe tôi đi tới Florida luôn, hết vợ lái tới chồng lái. Đây là núi Đổi Màu. Giờ nó ra bây giờ là 6 giờ 47 phút á, một buổi chiều á, 7 giờ 30 bắt đầu mặt trời mới lặn thì mới có núi núi Đổi Màu. Biết nói tiếng Việt không? Đó bây giờ mà bên khu mấy tụi thổ dân ở đâu? cái bên hông mình đó. Chỗ nào? Này kêu là gì? Đây còn đi nữa hả? Đất quá đời biên giới đâu rồi. Đây nó ở giữa nước Úc mà phải không? Dạ, ở trên giữa. Cái nhạc nó ấy quá phải tắt đi. Nó ghè trong mắt. Không biết đầu tiên ai phát giác ra cái núi này chắc thổ dân nữa. Thổ dân ở đây lâu quá. Dùm đi coi. Này còn quý hơn 3 cái đồ. Chị xe về chị không tin, buồn ngủ lắm mà chị quá. Cả cứ đứa tại thẳng hoài chị không biết đâu, nó buồn ngủ lắm mà. Nó đang quay. Ủa mà sao có xe hả? Nó đang mà tía ra đỏ tía còn giờ thấy sợ quá. Bởi vì mình nói tất cả cái này á, người không tin đạo thì nó nói là tự nhiên trong thiên nhiên có, nhưng mà mình phải biết cái này là Chúa tạo ra chứ không có tự nhiên mà có. Rồi đất vũ trụ. Bởi vậy mà nó cất lên như dạng Lý Dương Thành, như Opera House, cái cầu đó là cái đó là do người. Nhưng mà cái đó gọi là gì? Gì ta? Có người
nên nói theo trong khoa học đó thì nó nói này cũng giống như vậy đó, nó nói cũng vậy, người ta cất lên đó vậy á. Nhưng mà cái này đâu có tự Không, cái này nó tự nó lòi lên ai biết. nó mọc xưa lắm. Ta nói không biết bao nhiêu đời trước ACDC gì đó, AD mới ra A đó, Từ loài khỉ đó, hiểu không? còn ở Vũng Tàu cũng có cái đảo mà nó mọc phải sao Phú có biết không? Đó bắt ba đi xe về nói quá xả luôn, Phú đã vào giờ đang màu tía mà trên núi láng á ha. Đó bắt đầu chị thấy cái kia kìa, mà quay kia kìa, đừng quay núi nữa, quay kia kìa, cái chổi xanh nó xuống Chỗ trên trời rọi xuống ha. đó. Giống như cái lỗ mà ánh sáng đi xuyên qua. Chạy đường công chạy chậm chậm Phú ơi. Đi gần sát mình tới chân núi luôn hả Phú? Mình có thể chế trên núi đường chứ. Nhưng mà mình lái xe vô có đường đi vô không? Có trên núi đi luôn. Chỉ sợ núi rửa màu đẹp quá. Car sunset. Ở giữa lòng nó có cái hang hả? Có cái hang kia đặt Núi hình giống như là cái con gì nó nằm dài vậy hả? Tới người ta tới đây thôi chứ người ta đâu có tới chân núi. trên tờ xe Giống như cái con chỉ nằm dài. Người ta đang chờ cho đổi thêm màu đen á Phú hả? ở đây nhé. Em cũng chạy xe được không chị thấy làm sao? Không được nhưng mà chạy còn mẫu nó chạy. Trời ơi. Đây là núi đổi màu đang chiều. Cái con gì quá xá luôn nữa. Cái con ve con gì? Bên đây là mặt bên này là bề coi chừng nó đậu vô đồ ăn nó Phú. Hả? Coi chừng cái đậu vô ăn nó con nó nhiều lắm. Chụp đồ ăn gì đó, lấy hình nó chụp không? Ăn chút xíu, về chụp đi. Cái con gì nó có bay bay tới rồi. Nhưng mà núi thật không? Hả? Mình không có tới gần nữa, mình đứng đây còn sao nữa. Gần chi? Mà tới đây là nó đã chặn là nó không cho vô nữa ha. Chạy nữa, chạy trước một vòng kìa. Mà đứng đây kìa mới thấy mới biết. Mà trời đang chói kìa. Thấy không? Từ một chút tối mà ngã vào đèn luôn rồi. Ừ. Mà cái núi giống như hình vẽ vậy ha. Ừ. Cao, cái đỉnh cao nhiêu. Cái đường đi lên khó đi lắm tại vì nó trơn á ha. Hồi đó tụi em đang đầy đi thẳng dài nó luôn á. Đi trên đỉnh luôn hả? Dạ em đi Tiết Loan á, lên đỉnh luôn á. Có đường đi không? Có. Hơi khó lắm à. Khó đi. Ghê cái bạn. Không có dây. Mà lên chỉnh gió lắm. Tại chỉ cao. Gió mà lạng quạng nó thổi mình xuống. Nó cũng muốn hết thét rồi. Đó, cái con này cứ bay hoài. Mấy chỗ đen đen nó muốn thành màu tím rồi đó Phương. Cái này có người ta thí nghiệm người ta nói có cái chất gì trong không? Chứ cái này cũng là có chất gì trong đó ha. Nó làm cho đá đổi màu ha. Mà không có ai được lấy ha. Hả? Không ai được quyền mà đục lấy một miếng nọ ha. Lấy ai chẳng gì lụm đá rồi. Thiệt ra đâu cho phá. Chị hiểu không? Lượm đá ở dưới đất hả? Chặt ra ai mà lấy. Cái này ở Việt Nam chắc nó bươi đó, nó đập riết cho hết luôn. Mấy cái nhặt nhũ đúng rồi. Mà thấy như
lạ. Chỉ giờ mới ủa, cái cột gì nó đứng gì hả? Nó vuông nữa giống như cái là trong cái mặt thành, trời hay cái nó bức thành. đúng rồi đó, cái thành núi chị thấy còn có cỏ cây phải không? Đó đá, mà chẳng thấy đá gì hết trơn. Ở trên không có mấy cây nhỏ nhỏ mọc á. Đó có. Đó, cái cây chùm rễ nó mọc này là chị quá đâu quay tới nè. Có hả? Đó. Đâu? Đó, cây. Mình là gần mình rờ cái mặt đá trên xã luôn ha. Nó đâu có rớt xuống đất cho mình rờ đâu phải không? Đất đỏ mà nước mà núi cũng đỏ. Không phải núi đỏ, núi đen rồi thì nhưng mà cái màu núi nó cũng màu này kìa. Núi nó màu này. Ngon quá. Cái bụng. Thấy người ăn quá đã ăn bốc không. Bốc không. Chạy nữa muốn chạy game chạy cho. Chạy được nhưng mà bây giờ chị qua thâu tuốt lên đỉnh rồi. Đỉnh cũng không có cái cây có cái cây gì không ra cái cây gì hết trơn á, chứ mấy cái cây có thụ không có mọc được ha. Cái đá mấy cái núi khác nó nóng quá. Em nghĩ nó nóng. Hả? Chị qua lại đâu núi đỏ, phố lại cái gì? Việt Nam dính trong núi đỏ. Núi đỏ ở Australia. Chị quá đang đứng trong núi đỏ anh gì kìa, hello. Đây chị quá chỉ gì, chị dòm cho mắt kiến ra đó, chỉ qua tao sao vậy? Đây là núi đỏ kìa. Đây, bây giờ hiện giờ kìa. Chị nói vậy đó cười gì? Nói đi, bây giờ chỉ tay, chỉ đây chị dòm mặt bây giờ với em. Bây giờ là 7 giờ, đúng 7 giờ đó. Giờ đúng 7 giờ tối. Của ngày 13 đây tháng 13 đây tháng 12. Rất là đẹp. Bây giờ nó chuẩn bị hơi đổi màu rồi đó. Hồi nói thấy trắng trắng. Tái vậy hả? Nó hơi tái vậy đó. Bởi vì mình mới cũng nghiêng qua nghiêng lại chút phút. Cái cây này cũng có cây thuộc bài cái gì nữa. Ở đây chỉ có những cây này, cây thuộc bài giống cây thuộc bài. Ở đây chỉ có những cây này là sống thôi ha. Đúng mà nó sống ở trên đít. Không có ai tưới đó hết đâu. Ở đây cũng rất nhiều người coi lắm. Thì cả thế giới mà ở bên Mỹ có người ta biết, có người không biết. Nhưng mà Bali Banai nó có giới thiệu á, nó có nói á. Vậy sao? Bali Banai tiếng Nga rồi đó, nó có giới thiệu nói núi đỏ. Giờ mình đây là những người đi coi. Người đi coi đỏ đâu giờ. Tới 8 giờ bắt đầu nó khác nào hả Phúc? Ngoài sau cây là những cái cây. Cái máy này từ quá rồi thôi, tự nhiên từ quá không chụp tự động được luôn. Để chút lấy cái đó ra từ quá gắn cái chờ bỏ ông xe rồi. Cái máy kia kìa từ quá để tự động mà không biết chiều bây giờ ánh sáng nó tốt không? Chụp tự động này chụp chịu quá vô. Giờ lấy ra chụp kìa, không được không, tối thui rồi. Phú bấm chịu quá đi, giờ tắt đi. Khoan, đây là chiếc xe chị quá lợi đứng chiếc xe cho em nơi. Đây là chiếc xe hai chị em chạy. Lợi đứng chiếc xe cho nó nhỏ lợi, nó thấy gì vậy mà thấy gì? Đủ rồi. Không biết cách làm hả? Chị quá đã nói là dặn tới dặn lui. Đây là chiếc xe hai chị em là đi Acer Rock. Chiếc xe này đi 2 ngày ở đây. Rồi, chụp đi để lát tối quá cái chụp cũng được cái phút. Tối quá máy này được chụp được, máy kia chụp cũng được. Mà máy kia tối chụp không đẹp. Đó mà bắt đầu nó dịu lỡ bớt rồi ha. Người ta đứng ta canh me. Ta canh tới. Đó hết ánh nắng rồi. Quay lại. Bây giờ
mình chụp cái núi nó đang màu này chút xíu, mình chụp tới tối mình chụp cái núi nó màu tím tím. Xong mình chụp cái núi màu đã đỏ. Không? Mà tối tới là đen thui luôn hả Phúc? Vâng nè. Trời tối là nó cũng đen luôn à. Bây giờ trời nó đang... Mà sáng mơi nó hồng từ từ hả? Tháng mơi tối thui à. Tối cái nó hồng tím lên. Từ từ ngồi đó, tới 12 giờ trưa là đỏ rồi. Rồi 9 giờ ta 7 giờ là nó sáng chân rồi, nó đỏ rồi. Đỏ rồi hả? Rồi, bây giờ chỉ máy ngay núi đỏ cái chụp chụp chị Quá xong rồi chị Quá chạy lên chị Quá lấy mở cửa xe lấy cái máy cái chụp tự động. Chụp thú với Quá. Từ hôm bữa nay mà mình ít có chụp chung, có phân ăn chụp chung nhưng mà núi đỏ không có chụp chung. Chị đội nón vô thì cho nó lạnh. Không thấy mặt. Đội gì? Nó thui à, chút chiều nó đổi. Vậy kia đó, được rồi đó. Cái con kangaroo rồi được rồi đừng. Chụp hai ha. Có nhiều cái chừng nó ngã máy. Ok. Chụp hai cái để nó, cái không để nó. Có dính núi đỏ trong. Không có cần để chỉnh hết Phú ơi. Một chưa? Đừng có để đó nó Một, hai, đi đỏ. Ok. Cái này. Chụp thấy hết người không? Hết người hả? Được. Cái này tắt đi hả? Hay sao? Hay để đi. Không, để cho nó đổi màu. Nhớ là khi mình nói gì là đứng gần nó làm nó sâu như hết. Ok. Không xóa được. Chụp ngang là Phú chị Quá thích chụp ngang hơn. Thấy cảnh nó dài rộng. Anh chị Quá bị bỏ cái hết. Hồi mình di chuyển xuống chỗ kia. Ok, ta. Cái máy này có một cái là mình chụp mà tay mình rung nó cũng không có, nếu mà nó ra hình nó không có rung. Nó ngộ vậy. Rồi đang quay, Phú lại đứng đây để nó chụp quay không. Okay. Ủa cái này chụp có nửa người hả? Nửa người thôi. Chị Quá thích có nguyên người. Quá chụp thích có nguyên người. Chút phải chụp lại chị Quá nguyên. Dính camera đấy. Là nguyên người. Vậy di chuyển chị Quá chụp lại nguyên người. Chị Quá muốn chụp tự động quá. Sunrise là đẹp nhất á, sunset mới đẹp, mở cửa xe rồi đó. Rồi chắc được nó chịu hết nổi đó. Nó đậu quá. Không đổi mà. Nó đậu quá, nó quậy quá, không có quay được gì trên. Người ta chỉ cho người Úc ở đây người ta biết rồi. Mà cái không kìa. Khi mình chụp á, mình Để lấy cái máy cái chụp tự động đó Phú. Để thấy cái màu núi. Xe chị mở cửa xe rồi đó. Mở chưa? Mở rồi, chị vô chị lấy. Giờ tắt đi. Con đứng hai chị em. Vui quá. Gọi là mấy kia tự khùng quá. Đưa tay tìm nữa. Chị Quá còn muốn mai thêm áo dài nữa. Nó đổi mà chị thêm. Cái rồi tới đã đỏ. Ý mà chị Quá nghĩ nếu mà tối đen mà đâu thấy gì nữa, nó cũng đen thui rồi. Thì nó cũng quay cũng là tối đen, mà ban sáng á, rất là đẹp. Tại vì mặt trời nó mọc từng viên mình thấy biết không? Đẹp lắm người ta nói. Cái này nó đang cái màu cũng bây giờ đầu bờ 8 giờ chị Phúc. Mấy 7:30 mới sáng. Là nãy giờ mới nửa tiếng nữa. Mà màu nó cũng bắt đầu nó ui rồi ha. Người ta đang đứng tới
Tới 9 giờ là chắc không thấy gì nữa, trời tối thui rồi, có trăng Phúc. 8 giờ ta đi về hết. Buổi sáng ta thấy đông lắm mà. Đông lắm, tại nó đẹp nhất á, hiểu không? Tại giống như tối thui à, giờ nó tối thui à, nó chị dặn đèn lên nó sáng nó mù. Đúng sao quạt? Chụp hình vậy, quay phim quạt vậy đó hả? Nó rùi quá. Kệ để em vô cho, em đẹp hơn kìa chị Nhi. Rùi quá phải đội nón. Cái ta hỏi cái thằng bóng nào chứ tí bà. Không, tại đây rùi quá đó phải đội nón chứ. Nón rùi. Rùi cho nó bôi đây mặt hết trơn. Nên cái nón lắc qua lắc lại, chắc về khỏi tập exercise quá. Ở giữa có cái lỗ, ở trong cái núi có cái lỗ á. Nhưng dưới gần những hang với có lỗ người ta có chung. Nước mưa chảy xuống nó trơn á. Mà không có nhọn ha, ở trên nó lại giống như núi Ngự Bình đó Phúc. Nó lài nó bằng phẳng vậy đó. Phúc giống như núi Ngự Bình á. Không biết, em không biết. Giống như núi Ngự Bình á, núi Ngự Bình ở Quế á. Em đâu có đi ra qua đó. Thì coi cái phim đó, coi bên nay coi mấy phim mà chị Quá có gửi qua đó, núi Ngự Bình đó. Trước hoàng cung nhìn ra là cái núi Ngự Bình đó là nó cũng mặt trên nó cũng bằng vậy đó Phúc. Nó giống như hai cái vú đó mà nó ở giữa cái eo đó. Ở đây giữa không có eo. Cái này ta gọi là Big Mac đó, ở đây nó gọi Big Mac là hamburger đó. Big Mac đó, McDonald's đó, nó gọi. Nhưng cái bánh này như là McDonald's hả? Mà dòm xa thấy không có nhọn nổ ha. Từ ra núi đi có không? Không biết mấy ngàn năm trước, không biết nó có gì không? Chị không? Mấy ngàn năm trước đó, không biết nó có gì không? Nó bị khói mòn. Đó thì em nói nước mưa chảy đó, nên nó mới sọt nó sẽ mòn đi. Nên nó từ đó đó, nó chảy nó về đất. Đây đó. Ra thì đất đỏ lại nè. Chưa chết đâu. Đất đỏ này nó độc lắm á. Nó bay xuống. Nó bay nó xuống. Ghét. Cái đất đỏ ở Việt Nam đất cũng đỏ gì đó. Chạy ngốc chạy theo xe đi xe không. Bây giờ mình tạm thời mình tắt một chút xíu rồi mình mở tiếp. Không, giờ cũng đổi mà sao mình vô camera mình thấy trời sáng á, mà ở ngoài trời tối thui ha. Cú là đứng đây. Mình có thấy nó còn hơi đỏ đỏ tím tím đỏ đỏ. Thì phải núi mà, làm sao mà chỉ muốn đỏ? Chưa đen hẳn. Chưa tới khuya mới được. Đó đi Vũng Tàu rồi thấy núi nhiều lắm mà trời trưa nắng cũng màu đen, chiều màu đen, tối cũng màu đen. Vậy xứ Úc này có một cái dân lạ. Cái điều lạ đó ha. Dân lạ. Nếu mà chia nếu mà nó cho cắt núi ra cho nó cắt một khoảnh bằng cái xe đi, nó cho tàu chở là mấy xứ kia nó tặng nó để nó cũng được vậy mà nó đâu có làm nữa ha. Nó giữ độc quyền. Nó phải nhờ cái đất này mới ấm lên được, chị hiểu không? Dạ. Chị em giống như trái dừa, trái bắp được từ bên sông đem qua đây qua bên kia nó sẽ bứt ngọt đi. Chị có tin cái đó không? Dạ. Em không biết nhưng mà có nhiều người ta nói thơm vậy. bánh nứt rồi đó, nó mới thơm ngon, còn mấy cái thơm kia nó không có ngọt. Qua vậy em muốn như vậy. Nên cắt cũng không được đó, tại vì cái giống như nó nhờ cái chỗ đây cái ánh sáng của nó bao nhiêu độ nó mới được như vậy. Còn chị đem qua bên kia cái nước nó không có đủ bao nhiêu độ làm sao nó đỏ được. Màu Florida nó đổi màu cái màu chiếu như kim tuyến vậy mà bà nói chứ bả kêu đưa hình bả không coi bả biết mà nó tảng đá nó bự gì ở Florida có một cái chỗ ta tới đó nhiều lắm. Hỏi ông lù đó mà ở Florida hỏi ông không biết. Nó nhiều ở đó lợi cũng nhiều đâu. Coi trong Travel Center. Không có đi tới cái khu đó thì sao thấy, phải không? Thì coi trong lợi chỗ agent cho book vé chị hỏi nó, cái nó dở cái bản đồ ra. Ở đâu book rồi. Nhưng mà Phú biết là ở trên thế giới có mấy cái núi như vậy. Thiên nhiên hả? Có mấy núi được như vậy. Ở đây có một cái độc quyền không có nước nào có. Chỉ quán này nó bày ra có một tảng đá. Đá rồi chứ không phải là cái đó biết đá thiệt hay là ở đâu mà đi quá chưa có đi tới. Ok đá khác núi
ác là mình đặt nó giống như chị coi Thạch Núi chứ coi đi The Three Sisters ở gì đó. Đó vô trong đó, trong cái hang động, cái hang động Thạch Nữ đó, đó là kim cương đó, có nhiều cái nắp đổi màu trắng kim cương đó. Nó gọi là Thạch Nữ, cũng là kim cương. Nhưng mà nó không có đổi màu, nó cứ như nó rủ xuống như vậy rồi nó trong veo nó đẹp thôi. Ở Việt Nam mà người ta nói nó xuống cưa nó lấy là nó bán, người ta nói nhiều lắm. Nó lấy nó cưa nó để nó bán mấy cặp nhũ á. Ăn cắp á. Nghèo quá rồi phải làm. Còn ở đây người ta giữ lại cho thế kỷ này thế kỷ kia người ta hưởng thụ chứ. Không biết nó có nói trước DC là trước em lý em nói là đời khỉ đó. Viết đã có rồi. Đời kỹ là mới loài người mới có đời hồi đó con gì đó. Thánh kinh nó có diễn tả có nói nhưng mà không có nghe nói cái hay là tại mình coi không hết hay sao? Trước cái đời công nguyên á, do công nguyên sau này trước đời công nguyên. Bây giờ núi đổi màu hồi nãy giờ đã qua từ hồi mình tới đây là 7 giờ, bây giờ mấy giờ phút? Bây giờ là 7 giờ 45. Mới 45 phút. Bắt đầu 8 giờ là đổi bây thành màu đen. Sáng 10 là màu đỏ. Sáng mơ là rất là đẹp hơn ban ngày. Bây giờ mình cố gắng mình ở lại thêm nửa tiếng nữa nó đen luôn. Người ta còn đứng kia đông kìa. Ráng không? Ngày mai mình chạy vòng giờ. Không ráng cho nó đen luôn. Nó đen là trời tối không giờ đen được, phải tới thui 9-10 giờ mới đen. Chị hiểu không? Là mai đi sẽ ra trời đám thui á, chị biết liền. Hiểu không? Nó quay sẽ đỏ giờ quen đen nữa. Đây là núi đổi màu. Hồi nãy giờ tới đây là qua 45 phút. Cũng còn hơi sáng. Rồi mà hơi tái Phu ha. Nó hết màu đỏ rồi hả? Hết đỏ rồi giống mình chưa chị thêm đỏ tươi. Hơi tươi. Mà lúc trên máy bay xuống chị quá thấy nó làm như là nó bị án mây hay sao á. Nó nằm giống như con heo dài vậy ha. Như con vật dài á, đẹp quá ha. On 5.7 ABC Darwin and 783 on the Springs. On Hall of ABC News, a bushfire in the Bondi State Forest in state south is broken through containment lines and is expected to threaten property near Tumut. Ở trên đầu hả? Có thử cho nó dặn trong cái camera.